Chào tất cả các bạn, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn cái dòng máy khoan từ BDS Machine của Đức, sản xuất tại Đức luôn, Made in Germany. Rồi, chúng ta sẽ đi vào phụ tùng của máy khoan gồm có những gì. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt gặp được cái đầu khoan Ducon MT3. Nó là có hai đầu khoan, một đầu khoan là 22 và một đầu khoan là 19 nằm tại máy, và đầu khoan 22 các bạn có thể nhìn thấy được. Đó, đầu Ducon MT3 nha các bạn nha. Rồi, tiếp tục kế bên đó là một cái cây để chúng ta gỡ đầu khoan Ducon. Rồi bây giờ chúng tôi sẽ test thử cho các bạn luôn. Rồi, các bạn chỉ cần cắm vào cái lỗ thôi, chúng ta dùng cái búa chúng ta gõ một cái cốc như thế là tự nhiên đầu Ducon nó sẽ rớt ra nha các bạn. Như vậy thôi, đơn giản, không có gì khó đó. Rồi, tiếp tục kế bên đó là một sợi dây xích belt để chúng ta hỗ trợ chúng ta khi làm công trình ở trên cao. Nếu các bạn không sử dụng dây này thì nếu trường hợp mà mất điện thì máy nó sẽ rớt từ trên cao xuống, nó sẽ bị hỏng ngay. Lưu ý các bạn, cái sợi dây này rất là chú ý là an toàn nha các bạn. Nếu các bạn không sử dụng thì rất là nguy hiểm cho máy, và nếu mà máy bị bể thì không bao giờ được bảo hành đâu nha. Rồi, kế bên đó là lục giác và phi chống tâm, các bạn sẽ nhìn thấy ha. Rồi, tiếp tục kế bên đó là cuốn catalog hướng dẫn sử dụng của máy BDS 850. Rồi bây giờ chúng tôi sẽ lên thân máy cho các bạn xem. Đầu tiên chúng ta sẽ thấy được tem của BDS, các bạn có thể nhìn thấy và Made in Germany. Rồi tiếp tục kế bên là nó là nút chuyển đổi tốc độ, nó sẽ có 4 cấp tốc độ, các bạn có thể nhìn trên tem có 4 cấp tốc độ. Đây chúng tôi sẽ có là 110 ml trên phút, 110 vòng trên phút, 175 vòng trên phút và 245, 365 vòng trên phút. Rồi chúng ta sẽ sử dụng hai cấp độ chuyển đổi, một cấp độ chuyển đổi bên phía này và bên kia có một cấp độ chuyển đổi nữa, các bạn có thể nhìn thấy ở trên đó để các bạn chuyển đổi cho đúng. Đó, các bạn thấy. Đó thì máy thì nó sẽ có một cái tay quay và có một cái bình dầu giải nhiệt, các bạn có thể nhìn thấy. Rồi bây giờ chúng tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn vận hành máy. Đầu tiên chúng ta đặt thiết bị lên vật liệu cần khoan. Tối thiểu của chúng ta là sẽ khoan là cái bề dày vật liệu chúng ta là min là 6 mm nha các bạn. Nếu các bạn nhỏ hơn thì đường sức từ nó sẽ không qua được cái miếng sắt, thì lúc đó bằng từ sẽ không hút được và lúc đó nó sẽ xảy ra hiện tượng là cháy bằng từ. Lưu ý máy này chỉ sử dụng tất cả các dòng khoan từ chỉ sử dụng 6 mm tới trở lên thì các bạn mới khoan được. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu khởi động bằng từ. Các bạn sẽ thấy được 3 nút màu đỏ là nút bằng từ, nút màu xanh là nút mở và nút màu đỏ là nút off. Rồi bây giờ chúng tôi sẽ khởi động bằng từ. Rồi các bạn sẽ thấy điện lên này. Sau khi điện lên mà không có nháy gì hết thì các bạn sẽ bật nút xanh để chúng ta mở máy và chúng ta sẽ quay mũi khoan xuống. Rồi các bạn xem bật khởi động máy. Máy chạy rất là êm, tốc độ hiện tại đang là 110 vòng. Từ như các bạn, tránh trường hợp các bạn tắt bằng từ. Nếu trường hợp các bạn tắt luôn bằng từ thì máy nó sẽ tắt luôn, nhưng mà nó sẽ bị hỏng bo bên trong. Đó. Rồi tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy BDS Machine MA Basic 850. Các bạn yêu thích tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng chính hãng mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.